Xin chào các bạn. Kyrgyzstan, đây là một quốc gia cộng hòa không giáp biển ở khu vực Trung Á với diện tích 199.951 km², bằng gần 2/3 diện tích Việt Nam, trải dài 900 km từ Tây sang Đông và 410 km từ Bắc xuống Nam. Phần lớn biên giới của Kyrgyzstan chạy dọc theo các đỉnh núi và tiếp giáp với Kazakhstan ở phía Bắc, Uzbekistan ở phía Tây, Trung Quốc ở phía Đông và Tajikistan ở phía Nam. Điểm cao nhất của nước Cộng hòa này là đỉnh Pobeda, hay còn gọi là đỉnh Victoria, cao 7.439 m, còn điểm thấp nhất là ở Karada Daria, cao 132 m so với mực nước biển. Dù mới chỉ tuyên bố độc lập cách đây 30 năm, tức là vào năm 1991 khi Liên Xô tàn rã, nhưng lãnh thổ của Kyrgyzstan đã chiếm một vị trí chiến lược trên con đường tơ lụa và là một trong những trung tâm cổ xưa nhất của nền văn minh nhân loại, được ghi lại trong nguồn tài liệu của Trung Quốc, Ả Rập, Iran và Thổ Nhĩ Kỳ. Tuy nhiên, khác với các quốc gia có vị trí chiến lược khác, phần lớn diện tích Kyrgyzstan là đồi núi, chiếm tới 94% diện tích lãnh thổ với độ cao từ 1.000 m đến 7.400 m. Trong đó hơn 40% diện tích của đất nước nằm ở độ cao trên 3.000 m và 34% trong số đó nằm dưới lớp băng tuyết hoặc sông băng vĩnh cửu, với 600 dòng sông băng bao phủ 6.578 km². Dãy Thiên Sơn và dãy Pamir Alay là hai dãy núi chính của quốc gia này. Riêng vùng núi thuộc dãy Thiên Sơn chiếm tới 80% lãnh thổ. Do đó, Kyrgyzstan đôi khi được gọi là Thụy Sĩ của Trung Á. Dãy núi này khiến cho các đế chế lớn trong lịch sử thèm muốn hơn cả. Nó được ví như một bức tường tự nhiên để ngăn chặn kẻ thù từ bên ngoài. Tuy nhiên, chúng cũng là một rào cản với nền nông nghiệp và sự phát triển của đất nước. Nhưng ngọn núi này chia cắt đất nước làm đôi, khiến cho giao thông và liên lạc giữa miền Bắc và Nam của đất nước này trở nên khó khăn. Điều này đã dẫn đến sự chênh lệch về kinh tế giữa các bộ tộc ở phía Bắc và phía Nam, tạo cơ sở cho những căng thẳng và cạnh tranh chính trị ở Kyrgyzstan hiện đại. Hơn nữa, sự chia cắt giữa miền Bắc và miền Nam của Kyrgyzstan càng trở nên trầm trọng hơn bởi các chính sách thời Liên Xô. Với một số lượng lớn người dân tộc Nga vốn chiếm lĩnh miền Bắc, họ đã vẽ lại biên giới phía Nam để thêm các dân tộc thiểu số đáng kể người Uzbekistan, khiến căng thẳng sắc tộc giữa người Uzbekistan và Kyrgyzstan ngày nay là một trong những vấn đề đối nội cấp bách nhất của đất nước. Còn lại 6% lãnh thổ là các thung lũng và bồn địa. Phần lớn vùng đất này nằm trong vùng thung lũng núi, điển hình như thung lũng Fergana, đồng bằng xung quanh Bishkek, hồ Issyk-Kul và các khu vực tưới tiêu gần các sông cũng như hồ lớn, và là nơi sinh sống của hầu hết các cư dân vì nó có địa hình tương đối bằng phẳng, thích hợp cho canh tác trồng trọt, xây dựng các nhà máy, khu công nghiệp. Bên cạnh đó, Kyrgyzstan còn có hơn 2.000 hồ tự nhiên và hồ chứa. Khoảng 90% trong số đó nằm ở núi cao và các hồ kín. Hồ Issyk-Kul là hồ lớn nhất ở Kyrgyzstan, là hồ trên núi lớn thứ hai trên thế giới, sau Titicaca. Nó nằm ở phía đông bắc của đất nước, trong dãy núi Thiên Sơn. Issyk-Kul nằm ở độ cao 1.609 m trên mực nước biển và đạt độ sâu tới 668 m, bao trùm trên một diện tích rộng 6.236 km², tương đương tỉnh Kiên Giang của Việt Nam. Và độ mặn của nước hồ xấp xỉ 0,6% so với độ mặn 3,5% của nước biển thông thường. Với vẻ đẹp kỳ vĩ cùng dòng nước trong xanh, nó được mệnh danh là viên ngọc trai của đất nước. Cũng do địa hình phần lớn là các đỉnh núi cao và thung lũng sâu, cho nên không có con sông nào ở Kyrgyzstan mà tàu thuyền có thể đi lại được. Phần lớn là các dòng chảy nhỏ, chảy xiết. Hầu hết các con sông của Kyrgyzstan là phụ lưu của Sidaria, có đầu nguồn ở phía tây Tian Shan, dọc biên giới Trung Quốc. Trong đó, con sông chính ở Kyrgyzstan là Narin, chảy về phía tây qua thung lũng Fergana và Uzbekistan, nơi nó hợp nhất với một con sông lớn khác của Kyrgyzstan là Kara Daria, tạo thành sông Sidaria và đổ vào biển Aran. Nhưng việc khai thác nước ồ ạt để tưới tiêu cho các cánh đồng bông của Uzbekistan đã khiến dòng sông này khô cạn trước khi đổ ra biển. Về khí hậu, Kyrgyzstan nằm trong khu vực khí hậu lục địa khô. Tuy nhiên có sự thay đổi tùy theo khu vực. Thung lũng Fergana phía nam là vùng cận nhiệt đới và rất nóng vào mùa hè, nhiệt độ có thể lên tới 40 độ C. Các chân núi phía bắc có khí hậu ôn hòa, trong khi ở Thiên Sơn, khí hậu thay đổi từ lục địa khô lên đến băng giá, tùy thuộc vào độ cao. Khu vực có độ cao dưới 1.200 m, khí hậu đặc trưng bởi mùa hè nóng, mùa đông mát mẻ và không có tuyết. Từ 1.200 đến 2.200 m có khí hậu ôn đới điển hình, ấm áp, độ ẩm tương đối cao. Từ 2.200 đến 3.500 m có mùa hè mát mẻ, một số nơi có tuyết rơi vào mùa đông. Khu vực từ 3.000 m trở lên được đặc trưng bởi khí hậu rất khắc nghiệt, rất lạnh. Cảnh quan chính của khu vực này chủ yếu là cánh đồng tuyết, đá và sông băng.
Do ảnh hưởng của địa hình, lượng mưa ở Kyrgyzstan phân bố không đồng đều. Mưa lớn tập trung ở sườn nam của dãy Fergana và sườn bắc của dãy Kyrgyz, lên tới 1.000 mm mỗi năm. Xuống đến thung lũng Chu thì lượng mưa hàng năm chỉ còn 350 đến 500 mm. Còn ở bờ phía tây của Issyk-Kul là khu vực khô hạn nhất của Kyrgyzstan, nơi lượng mưa chỉ vào khoảng 100 mm mỗi năm. Về dân số, theo số lượng thống kê năm 2020, dân số Kyrgyzstan đạt 6.517.000 người, với hơn 80 dân tộc khác nhau. Trong đó Kyrgyz là nhóm dân tộc lớn nhất của quốc gia, chiếm 73,3%. Người Kyrgyz sống trên khắp đất nước và chiếm ưu thế ở hầu hết các vùng nông thôn. Đứng thứ hai là dân tộc Uzbekistan, chiếm 14,6% dân số, tập trung ở phía tây nam của đất nước, trong các vùng giáp ranh với Uzbekistan. Tiếp theo là người Nga, chiếm 5,6% dân số, tập trung chủ yếu ở các thành phố và làng mạc phía bắc của đất nước. Ngoài ra còn người Dungan, người Duy Ngô Nhĩ, người Taik, người Ukraine và nhóm người dân tộc thiểu số khác, với ngôn ngữ chính thức là tiếng Kyrgyz. Ngoài ra, tiếng Nga và tiếng Uzbek cũng được sử dụng rộng rãi tại quốc gia này. Tuy là quốc gia đa dạng về sắc tộc, nhưng có tới 90% dân số Kyrgyzstan là người Hồi giáo dòng Sunni, còn lại 7% theo Cơ đốc giáo và 3% dân số theo chủ nghĩa vô thần hoặc tôn giáo khác. Về mặt chính trị, lãnh thổ Kyrgyzstan được chia thành 7 tỉnh và 2 thành phố độc lập về mặt hành chính. Trong đó, Bishkek là thủ đô và cũng là thành phố lớn nhất của Kyrgyzstan. Nó nằm trong thung lũng Chu và có tới 1.053.915 người dân sinh sống. Đây là một thành phố của những đại lộ rộng lớn, các tòa nhà công cộng được lát đá cẩm thạch, kết hợp với nhiều khu chung cư kiểu Liên Xô. Osh là thành phố lớn thứ hai của đất nước này, với dân số vào khoảng 320.400 người. Nó nằm trong thung lũng Fergana, chỉ cách Uzbekistan 5 km. Osh là một trong những khu chợ nổi tiếng của con đường tơ lụa và thành phố cổ kính nhất Kyrgyzstan, có niên đại khoảng 3.000 năm. Ngoài ra, Kyrgyzstan còn có một vùng đất nhỏ nằm tách biệt lãnh thổ, bị Uzbekistan bao quanh. Đó là làng Barak, nằm trong thung lũng Fergana, cách biên giới khoảng 1,5 km, với dân số khoảng 1.000 người. Trong lãnh thổ Kyrgyzstan cũng có 4 vùng lãnh thổ Uzbekistan và 2 vùng lãnh thổ của Tajikistan nằm ở phía nam đất nước. Kyrgyzstan hiện nay là một đất nước tương đối nghèo, với 22% dân số cả nước sống dưới mức nghèo khổ. Năm 2020, GDP danh nghĩa của đất nước này là 7,47 tỷ đô la và GDP bình quân đầu người là 1.146 đô la. Nguyên nhân được cho là do sự ảnh hưởng từ sụp đổ của Liên Xô làm cho đất nước này bị mất đi một thị trường rộng lớn. Hơn thế nữa, mặc dù kinh tế của đất nước phụ thuộc chủ yếu vào nông nghiệp, nhưng nhà nước chưa có nhiều chính sách cải cách và phát triển hiệu quả. Việc canh tác và vận chuyển của người dân vẫn chủ yếu dựa vào thủ công nên không mang lại năng suất cao. Kyrgyzstan là quốc gia giàu tài nguyên khoáng sản như than, vàng, uranium và antimon, nhưng lại có trữ lượng dầu mỏ và khí đốt tự nhiên không đáng kể. Các khoản tiền thu được từ việc khai thác vàng không đủ để bù đắp lại sự thiếu hụt kinh tế do phải nhập khẩu nhiên liệu với mức giá cao. Kyrgyzstan cũng có nguồn nước dồi dào do các sông băng tan chảy và cũng là khu vực đầu nguồn của các sông tại Trung Á. Dưới thời Xô Viết, nguồn nước này được xác định bởi một thỏa thuận chia sẻ giữa 5 nước Cộng hòa Trung Á. Theo đó, Kyrgyzstan có quyền đối với 25% lượng nước bắt nguồn từ lãnh thổ của mình. Nhưng thỏa thuận mới cho phép Turkmenistan và Uzbekistan sử dụng không giới hạn nguồn nước bắt nguồn từ Kyrgyzstan chảy vào lãnh thổ của họ mà không phải bồi thường hoặc trả phí cho Kyrgyzstan, khiến Kyrgyzstan mất đi một nguồn thu đáng kể. Ngoài ra, biến đổi khí hậu cùng với vấn đề tham nhũng cũng đang kìm hãm sự phát triển của đất nước. Dù trong những năm gần đây, Kyrgyzstan đang nỗ lực thay đổi, nhưng vẫn chưa đạt được nhiều thành tựu đáng kể. Vậy là hôm nay chúng ta đã kết thúc hành trình khám phá đất nước Kyrgyzstan ở khu vực Trung Á. Bạn nghĩ sao về quốc gia này? Hãy chia sẻ cho 5 phút thôi và mọi người cùng biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo.